Chúc Mục năm mới Việt Nam. Donc je voudrais dire bonjour à tous les lecteurs et lectrices de Ding Fong et leur souhaiter à toutes et à tous une très bonne année du cheval de feu avec le bonheur, la santé et la réussite dans tous leurs projets. Nhân dịp đầu năm mới, Đại sứ Pháp Olivier Brochet gửi lời chúc mừng Tết cổ truyền của người Việt từ Văn Miếu Quốc Tử Giám, khu di tích mang nhiều giá trị lịch sử và bề dày truyền thống văn hóa của Việt Nam. Chia sẻ với báo chí, Đại sứ Olivier Brochet cho biết năm nay là năm thứ 3 ông ăn Tết tại Việt Nam. Ông hiểu rằng Tết không chỉ là dịp người dân Việt Nam chào đón năm mới, mà còn là dịp kết nối các thế hệ và thể hiện sức sống của người dân Việt Nam. Đại sứ cho biết Tết ở Việt Nam rất giống lễ Giáng sinh ở Pháp, dù mang ý nghĩa khác nhau nhưng bầu không khí rất tương đồng. Đây đều là dịp các gia đình sum họp khi các thành viên gia đình trở về để gặp nhau. Một điểm khác biệt mà ông nhận thấy là vào dịp Tết, người Việt thể hiện lòng biết ơn và tưởng nhớ ông bà tổ tiên, biết ơn cha mẹ và tri ân các thầy cô giáo. Đại sứ Pháp cho rằng những điều đó không chỉ thể hiện nét đẹp truyền thống của người Việt mà sâu xa hơn là cội nguồn tạo nên sức mạnh đặc biệt của người dân Việt Nam. Trong chuyến trải nghiệm, Đại sứ Olivier Brochet thăm khu trưng bày Quốc Tử Giám, nghe thầy đồ hướng dẫn cách viết thư pháp, trải nghiệm đánh trống sấm, xem triển lãm ngựa về phố và thăm gian thờ nhà giáo Chu Văn An. Naturellement, à chacun, à chacune au Vietnam, je vais vous souhaiter une très bonne année avec d'abord la santé, avec la réussite et le bonheur dans leur famille, dans leur accomplissement personnel. Et pour le Vietnam, évidemment tous les succès qu'ils méritent, parce que les efforts réalisés par le Vietnam depuis 40 ans sont considérables, impressionnent le monde entier. Je l'ai vu depuis que je suis en poste ici et je dois dire qu'à chaque fois que j'ai des visiteurs qui viennent de France, tous sont très impressionnés par ce dynamisme, par le courage et le sens du travail, le sens de l'engagement des Vietnamiens. Et au moment où le 14e congrès ouvre la nouvelle ère de développement du Vietnam, naturellement, je souhaite tous les vœux de succès, de réussite pour la mise en œuvre de cette politique très ambitieuse, mais à laquelle je sais que les responsables, mais chaque Vietnamien va contribuer. Et pour moi, ambassadeur de France, évidemment, c'est l'occasion d'assurer les autorités vietnamiennes et le peuple vietnamien de la volonté de la France, de tous les Français, d'être aux côtés du Vietnam dans sa réussite, dans sa souveraineté, la promotion de sa souveraineté, et puis d'espérer un renforcement de la coopération qui est absolument indispensable à nos deux pays, mais qui est aussi indispensable, je crois, à la bonne santé du monde. Très bonne année aux lectrices et aux lecteurs de Ding Fong.